Tôi quá thất vọng về bản thân tôi. Ui, cao lắm luôn. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau được nhìn thấy những cái hố phun nước nóng khổng lồ và cùng nhau giải mã bí mật vì sao những cái hố phun tự nhiên này tồn tại hàng chục năm qua. Cũng ở trong tập trước, chúng ta còn nhìn thấy được cả một cái dòng thác màu xanh ngọc bích đặc biệt. Rồi ta nói cái nước nó xanh mà nhìn đã lắm mọi người. Và chính cái chỗ này là cái nơi mà Khoai quay được cái đoạn clip này nè. Một trong những đoạn clip á mà Khoai cứ đăng tới đăng lui hoài luôn, mọi người thấy quen không? Và sau khi mà rời khỏi cái con thác màu xanh ngọc bích này thì chúng ta sẽ cùng nhau đến một cái suối nước nóng lộ thiên. Lộ thiên thiệt sự luôn, tại nó nằm ngoài trời, không có hàng rào hàng gì hết á. Cái view nó đẹp, mà cái cảm giác tắm ngoài trời nó cũng lạ lắm mọi người. Nhiệt độ về đêm hả? 1-2-3 độ C à, ngâm nước nóng, không biết lạnh là gì luôn. Sau khi mà tắm thỏa thích cho tới tối thì cả đám cùng nhau tới một cái nơi đậu xe qua đêm. Chỗ này á sướng lắm, có nguyên một cái bếp đầy đủ dụng cụ rồi nấu được nhiều món ăn lắm. Cho nên là Khoai đã nấu một cái bữa, không biết món này gọi là gì nữa, gọi tạm là mì cà ri khoai tây đùi gà cho nguyên đám ăn. Và đó chính là tóm tắt của tập trước. Và bây giờ là tập tiếp theo, là buổi sáng của ngày hôm sau khi mà nguyên đám ngủ một giấc thiệt đã ở nơi này. Và cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã đồng hành cùng Khoai lang thang trong chuyến đi này. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và sau lưng Khoai là Jayden và Su. Hôm nay mấy em nổi da gà luôn. Nghe tiếng này nổi da gà quá. Không, cái tiếng Jayden kia còn ghê hơn. Sáng nào thì cái xe cũng sẽ bị đóng một cái lớp mà nước sương vậy hết á, nên là mình phải có cái cây mình gạt bớt đi mới thấy đường để mà đi. Ướt rồi kìa, ướt điện thoại kìa. It's okay. You're very cute. Sit. Cô tiếp. Ủa đang có sông nữa nè. Đang đẹp quá à. Vậy hả? Không. Đúng rồi. Ôi sao mình ngủ mình không biết gì hết vậy? Đang ngủ kéo con sông không? Đẹp quá, coi cái núi kìa. Núi bên phải kìa. Núi đẹp quá sao mình không biết vậy? Xoay gà. Chicken. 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 We are all chicken. Chicken. Giờ mà nó tan hết cái mây đi là đẹp ha. Nhưng mà anh thấy mây gợn gợn gì cũng được, tại có nắng đó, nó cũng đẹp. Mà hôm qua trời trong xanh đẹp. Giờ ví dụ nắng nó chiếu thì nó có tan hết không? Anh không biết. Nhưng mà đối với anh như vậy đã là may mắn rất nhiều rồi, tại mấy lần mình đi toàn gặp mưa. Và đợt này mình đi mình thấy được quá trời nắng luôn. Ok, em hiểu rồi. Mình sẽ thẳng tiến tới một cái đỉnh núi ở phía xa kia, dãy núi tuyết trắng xóa luôn. Ôi đẹp quá ha. Có mấy cái vân như kiểu gân á. Muốn chinh phục một ngọn núi tuyết xong đời. Rồi mọi người thấy ở đây có mấy cái trang trại á, một cái nhà nhỏ thôi, nằm xung quanh là cánh đồng bao la rộng lớn, cái người ta nuôi cừu, nuôi ngựa, nuôi bò. Mà bên đây thì chủ yếu là nuôi cừu, nuôi ngựa nhiều mọi người. Bò cũng ít à, tại vì tụi nó chịu lạnh cũng không bằng con cừu. Và nguyên cái sông đẹp quá à. Kiểu đúng nghĩa là ngôi nhà nhỏ giữa thảo nguyên luôn á. Đẹp thiệt á. Ê, tính ra cái cung này cũng đẹp mà sao ít người đi quá ha. Yeah. Không thấy mấy chiếc camper đi nhiều lắm á. Thấy khách du lịch đi cái đường cũng phía nam với lại phía đông nhiều. Thật ra là Khoai cũng đã tính đi phía đông và phía nam trước, nhưng mà vì mình chạy trốn khỏi cơn bão á, cho nên là nguyên đám quyết định là đi ở bờ Tây dọc lên phía Bắc. Và ở phía Tây dọc lên phía Bắc này, càng ngày khí hậu sẽ càng lạnh dần. Và có khi nào chúng ta lại đối mặt với lại tuyết đầu mùa. U gió nha. Mà không lạnh lắm. Wow. Chỗ này là đất nhà người ta mọi người. Có hàng rào như vậy thì mình không có được vô. Nhưng mà phía bên đây nó giống như một cái hồ. Mặt đất đóng băng hết trơn rồi. Khoai đang đi thử lên này. Mọi người đoán xem là nó sẽ tẩm một cái hay là nó sẽ cọc. Anh chọn đi. Anh nghĩ là nó sẽ cọc một cọc. Sâu. Em chọn là tẩm hay là cọc? Anh nghĩ là nó sẽ tẩm. Rồi chọn đi. Em chọn là cọc. Tẩm. Ơi nè.
Trời ơi, lấp lánh luôn á. Giống kim cương không? Ừ. Ê, nó đang bự hơn nè. Mình sẽ hái một viên kim cương. Ê, cứng ngắc à? Ê, lấy cái này thử anh. Nguyên cái cây cỏ nó bị đóng băng lại luôn. Ừ. Ê, cái này nó có hình vòm nè. Mình có ăn được không vậy? Cái này thử anh. Hùng quá. Được mà. Một con dao bằng băng. Để anh chọn nha. Bây giờ là nó sẽ tủm hay là nó sẽ lọc cọc? Nó sẽ tẩm. Ủa, vậy là cũng cứng đấy nha, nhưng mà không nên đi lên đâu hả? Đi lên chứ lỡ nó sụp dưới là mình chìm luôn. Chết luôn. Đẹp quá. Ê, bên đây mới đẹp nè. Nguyên một cái ngọn núi tuyết luôn. Đã quá. Cứng ngắc à. Ê, vậy là định đi lên thiệt kìa. Đi lên đi gia đình. Đi lên. Ê, theo giờ chìm hả? Trời, anh khoai bay dại kìa. Ê, bị lủng thiệt rồi mọi người. Lủng hay lỗ bự luôn. Coi chừng có con cá sấu với nó trồi lên nó cắn. Ê, nhưng mà nguy hiểm lắm á, nếu mà anh bị lật xuống là anh bị trôi. Ê, với lại em lạnh chết luôn á. Nổi lên được. Ủa, để coi nước sâu không? Ăn đi. Lạnh quá, lạnh quá. Cho em ném này, cho em ném này. Hả? Ném nó đi. Cục pizza. Lên xe hả? Gà. Người thấy cầu vồng không? Quá trời đông người tới chụp hình luôn rồi nè. Mình mở hàng đắt quá trời. Hồi nãy tới 4-5 xe lận. Cái thang này được để ở đó để bắt ngang qua hàng rào, để người ta đi ra đi vô cái hàng rào, người ta chăn nuôi gia súc cho dễ mọi người. May đoán vậy thôi. Nhưng mà tình cờ sao cái thang đẹp quá, nguyên đám tận dụng ngồi lên chụp hình luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi ra bờ biển. Bờ biển này ở phía tây của Iceland để tìm mấy em hải cẩu. Hy vọng là sẽ gặp được mấy em hải cẩu ngoài đời thật. Rồi đi tiếp thôi. Đi nhanh đi. Cái này đẹp nè. Sao? Đi thôi. Cái đường này đẹp ghê luôn á. Nắng lên cái tuyết tan rồi nè. Anh có mang một quả banh cho hải cẩu chơi à? Trời ơi, tụi nó phải được huấn luyện để mới biết chơi. Để mình ném xong lấy nó đùa dở mấy cái quả banh đó sao? Cái là hay đó. Kiểu nó lấy cái đuôi nó quay vòng đúng không? Kiểu nó đánh qua đánh lại. Trời ơi, đông vậy? Cũng đông xe quá ha. Hay người ta đi vô, người ta đi vệ sinh đó. Cũng không đông lắm mà so mấy điểm du lịch Hổm Rài á. Thì chỗ này cũng hơn chục chiếc xe à. Cũng là có ha. Em cứ nghĩ là sẽ không có khách nhiều. Sau lưng mình có 3 chiếc. Chắc mọi người cũng Como đây đi. Ở đâu? Trời, mấy cái mặt đậu xe nè, tuyết đóng hết trơn rồi. Đây bên này đi cho nó rộng rãi. Rồi, xuống thôi. Rồi, chúng ta khoác thêm áo mọi người. Siết cái tay lại để cho nó chắc hơn, nó không bị gió lùa. Đó là ra biển nên gió nhiều hơn bình thường. Hy vọng ngày hôm nay sao em? Nhà vệ sinh hả? À, cái chỗ trả tiền đậu xe. Ngày hôm nay hy vọng chúng ta sẽ gặp được mấy con hải cẩu. Ủa anh thấy cũng có. Đây cũng xe luôn á. Chỗ này chụp hình đẹp lắm luôn á. Ở đây á mọi người, hôm bữa Khoai có nói á là chúng ta có thể xài app Parkcar đó, nhưng mà thường trên app Parkcar thì sẽ tốn tiền nhiều hơn. Nó sẽ có tốn khoảng 10% phí nên mình có thể trả trực tiếp ở đây thì tiện hơn. Mình là 1 tới 5 xe hành khách hả? Chắc là 1 tới 5 khách em. Đậu xe bên này thì không có bảo vệ hay không có nhân viên quan sát gì đâu mọi người. Chủ yếu là mình sẽ tự vô trong mấy cái máy này, mình mua vé đậu xe. Người ta sẽ theo dõi qua camera và người ta quay lại biển số xe của mình. Hy vọng là hôm nay chúng ta sẽ được nhìn thấy hải cẩu. Mọi người thấy hai đứa nhỏ nó thì thầm không? Tại ở đây có một cái bảng. Đây là khu vực khi mà vô trong đây là mình phải không được nói chuyện lớn tiếng mọi người.
Từ tháng 5 tới tháng 12 thì cách 100 mét, nhưng mà sao từ tháng 1 tới tháng 4 cách 50 mét thôi? Không, nó dữ hơn. hoặc là tháng này là hải cẩu mùa đông lạnh nó cậu, mùa hè nó thoải mái nó chill. Đây có một con hải cẩu đang đội nón kìa. Khoai phải nhìn kỹ thì kỹ, tại vì nhiều khi mấy hải cẩu nó núp ở phía sau mấy cái đá này không chừng. Mà bây giờ ngược sáng quá, nắng chói mình nhìn cũng khó. Cát ở đây thì nó sẽ không có đen giống như cát ở mấy bãi biển đen đặc trưng ở Iceland mọi người, nó sẽ hơi vàng vàng. Wow, có cái cây rong nó mọc ở trên cục đá bự nè, nguyên cọng rong dài luôn. Mình có thể bứt cái rong để ăn không ta? Nhìn ngon quá à, thèm chè phổ tai quá. Ê, mấy cái rong này mọc nhiều lắm nè em, nhìn nè, trên mấy cục đá này toàn rong à, mà rong dài giống như cái tóc luôn vậy á, vậy cui à. Người ta hay kể mọi người, ở trên băng đảo Iceland thì mấy con hải cẩu nó chuyên môn hóa trang thành mấy cục đá. Tụi nó sẽ đứng yên, nhìn như mấy cục đá vậy đó, nó đứng yên lâu thiệt lâu. Nên là mình sẽ cố gắng quan sát nhìn thử trong cái khung hình này, nhìn xa nhìn gần, đi qua đi lại coi có cục đá nào đáng nghi không. Nhưng mà chia sẻ thiệt tình luôn là Khoai với mấy đứa nhỏ đi qua đi lại cả 15-20 phút, nhưng mà cũng không nhìn thấy cục đá nào nghi ngờ là hải cẩu hết. Chắc là mùa này tụi nó đi chơi xa bờ rồi, tụi nó không có ở gần bờ nên là không có dễ dàng gì tìm thấy. Don't you wanna get away? Don't you wish that you could play all day, just like you're footloose and fancy free, and you could dream wide awake, wide awake. Thật ra là mấy cái đoạn clip về mấy em hải cẩu này á, là Khoai mua ở trên mạng mọi người. Tại mình không có tìm thấy được mấy em đó ngoài đời thật, nên là mình mua một cái đoạn phim vậy chiếu lên để bà con cô bác mình nhìn thấy hải cẩu ở bên này ra sao. Mình sẽ đi tìm mấy em đó ở một ngày khác mọi người. Bây giờ thì lên xe thôi, rời khỏi nơi này. Whether we fly, we drive, we walk or we cruise, we could find something new. Life's a joyride with you. Don't you wanna take a break? You know that I do. Spin the globe and then just pick a place, 'cause you deserve a little R&R. No place too far to escape. Not a place to escape. Whether we fly, we drive, we walk or we cruise, we could find something new. Life's a joyride with you. Càng đi về phía Bắc thì thời tiết càng ngày càng lạnh mọi người. Vậy là cái hướng mà Tây Bắc mà Khoai đang đi cũng là cái hướng đón cái luồng gió lạnh nữa, nên là không khí nó cũng lạnh hơn và băng tuyết xuất hiện cũng nhiều hơn. Theo lịch trung bình mọi năm á, thì đâu đó cỡ 3-4 tuần nữa thì mới tới cái đợt tuyết đầu mùa, là bắt đầu chính thức mùa đông ở Iceland á. Nhưng mà đợt này Khoai đi thì thời tiết lạnh hơn bất thường, và không biết là Khoai có may mắn đón được tuyết ở Iceland vào ngay mùa thu không ta? Nếu như vậy thì sẽ rất là đặc biệt trong cái chuyến đi này luôn. Chuẩn bị đi lên núi băng rồi mọi người ơi. Phải vòng ra thì nó đi tắm. Nè, nó kêu là 200 m có chỗ dừng để gắn xích cho bánh nè. Mình có xích không? Không có xích. Thì đó. Rồi sao đi? Hình như là cái đường này nó cấm đi phải không ta? Thì phải đi vòng ra. Dừng. Đây thôi mình chắc cái Tại vì cái đường phía trước là nguyên cái núi tuyết rồi mọi người, mà xe chúng ta lại không có xích để mà đi đường trơn á, nên là chắc phải kiểm tra lại. không đây nè, cái chỉ có 2 đường thôi. Một đường vòng bên ngoài, một đường đi thẳng đến đây. Nếu mà đi thẳng không được mình đi vòng thôi. Nhưng xe mình không có, đi đường vòng. Không có đi đường vòng đi. Mọi người sẽ thấy nè,
Đường ở đây nó sẽ tẻ ra làm hai. Một là quẹo phải đi xuyên qua núi tuyết thì gần hơn, nhưng mà cái đường này thì đóng băng hết rồi. Xung quanh chúng ta toàn là băng thôi, nên là chắc là sẽ không dám đi đường đó đâu. Mấy xe mà có xích thì người ta sẽ đi đường đó. Đấy là em nghĩ là tùy mùa thôi. Nhưng mà anh đi xe mình cũng hơi rung đúng không? Ấy là thấy nó đường cũng đóng băng nè. Thôi vậy tạm biệt núi tuyết đi. Mình đi theo đường ven biển. Nó chỉ chậm hơn có 8 phút thôi. Ủa vậy hả? 8 phút. 18 phút hả? 8 Thôi phút kệ, đó. nhưng mà đi biển đi em, cho nó an tâm. Xe của mình anh sợ trơn có gì nguy hiểm. Ủa, có cho qua không vậy? Xe mình hơi dài. Sao nó hơi chơi dơi quá vậy? Đi ở bên đây á, đoạn nào mình cũng muốn dừng lại để chụp hình hết. Nguyên một cái đoạn cua, xong rồi nguyên ngọn núi nó chảy dài từ trên này, nó thoải xuống, nó bọc thành một cái cánh cung. Và bên kia là một cái đỉnh núi tuyết trắng xóa luôn. Mặc dù á, là cái đỉnh núi đó nó không phải là quá cao, nhưng mà mọi người thấy nó trắng xóa toàn là tuyết không? Nhưng nơi đây là nơi mà một kẻ sát nhân rất là nổi tiếng đã giết rất nhiều người mọi người. Ở đây người ta có một câu chuyện về ông đó luôn nè. Ông đó sinh năm 1555, là người được biết tới giống như là một cái kẻ giết người hàng loạt ở Iceland. Ghê quá vậy. Ở lịch sử của Iceland. Ông có một cái farm tại nơi này, và nơi ông sống á là vào thế kỷ thứ 16 này. Và những cái vị khách du lịch mà tới đây ở lại cái nông trại của ổng á, và tận hưởng những cái dịch vụ của ổng á, thì ổng sẽ giết những vị khách đó và cướp ngựa, cướp vàng, cướp tài sản của những người đó. Và người ta nói là ổng giết rất nhiều người luôn, nhưng mà ổng chỉ nhận là ổng giết có bao nhiêu người đâu rồi? 18 người ha. Ổng nhận là ổng giết. Người ta nói là có thể ổng đã giết 18 người, nhưng mà ổng chỉ nhận là ổng giết có 9 người thôi mọi người. Là cái hồ này là cái nơi mà ổng chôn xác nạn nhân đầu tiên. Ghê vậy? Vậy nãy giờ mình đứng mình kêu lãng mạn lắm. Nhưng mà đẹp. Đẹp. Mấy anh em sẽ cùng nhau chụp một tấm hình với chiếc xe và lấy cái khung cảnh này làm nền. Đáng lẽ chỗ này sẽ là một cái nơi ngắm cảnh rất là đẹp, nhưng mà khi mà đọc những cái dòng về kẻ sát nhân hàng loạt đó thì tự nhiên cái chỗ này thấy nó rùng rợn liền mọi người. Ánh mặt trời tự nhiên biến mất luôn, rồi trời âm u ngay sau khi mình đọc xong cái chữ đó. Cái địa điểm này là không có nằm trong kế hoạch của chuyến đi. Nguyên đám thấy cái cung đường đẹp quá nên dừng lại ngắm cảnh. Ai về đâu khám phá được thêm một câu chuyện mới ở Iceland. Thôi mình sẽ rời đi để tới một khe núi đặc biệt. Ủa nãy mà rồi đi trên kia là chắc cũng ghê rồi đó. Chắc cũng trơn lắm rồi đó. Vừa mới rời khỏi cái nơi mà có kẻ sát nhân đó mọi người, thì ánh mặt trời xuất hiện trở lại và đường đi của chúng ta lại sáng sủa hơn. Ở băng đảo mùa này á thì mặt trời lặn lâu lắm. Nhiều khi cái ánh mặt trời nó tàn vậy thôi, nhưng mà phải tới 2-3 tiếng nữa thì nó mới lặn. Nên là thành ra ánh sáng rất đẹp để mà chụp hình quay phim. Rồi trắng xóa luôn á. Trời ơi. Ê, nguyên khung cảnh cái trắng xóa luôn mọi người ơi. Đây có một cái khe mọi người. Mùa hè thì nó sẽ là màu xanh lá cây đẹp lắm, mà mùa đông này thì khoai thấy nó đóng tuyết rồi. Nhưng mà mình cũng sẽ đi bộ trong đó để nhìn thấy cái khe đó ra sao. Một địa điểm du lịch nhỏ nhỏ dọc đường đi. Có 2-3 chiếc xe đang đậu ở phía trước nè, mình cũng bắt chước người ta quẹo vô đậu thôi. Sorry. Rồi, vô thôi. Còn cái suối nữa, ôi đẹp quá à. Rồi có 3 cái ổi giời nè. Super to luôn. Đâu? Vậy đâu? Đó. Cái khe đó. Làm cái gì vậy? Đi bộ nhìn thôi. Giữa cái khe luôn. Ủa thì có hả? Thì mới đi mà. Đó là lý do chúng ta chọn địa điểm này là địa điểm tham quan ngày hôm nay. Xong rồi lúc xuống đang chèo ra khỏi khe có một cục đá rớt xuống, kẹt cái tay vô. Xong rồi anh biết cái phim đó mà đúng không? Biết, ghê quá. Xong Nó phải lấy cục đá đập cái tay gãy ra. Đập gãy cái tay. Xong lấy một cái dao mòn để nó tự cắt cái tay nó ra. Ghê quá. Ra khỏi đó. Hoặc là chết. Anh sẽ chọn cái nào?
Em sẽ chọn chết. Mấy anh em đang phải mặc thêm đồ mọi người, tại vì lạnh lắm. Mặc thêm áo ấm, trùm đồ luôn. Tại vì đi vô trong đó chắc chắn sẽ rất lạnh luôn. Nó ngay cái khe mà tuyết đóng băng hết trơn rồi. Mọi người thấy Khoai mặc đồ mắc cười không? Khoai đã mặc 2 cái áo ấm ở trong này rồi. 2 áo này dày lắm. Xong rồi mặc thêm một áo jean và mặc một áo bên ngoài để mà chống gió, chống lạnh nữa. Rồi thẳng tiến vô trong cái khe hẹp kia. Sẵn sàng. Tôi đã sẵn sàng. Tôi đã sẵn sàng. Tôi cũng vậy. Ở trong cái khe đó mình nhìn lên là thấy được bầu trời luôn. Mà cái khe nó hẹp đằng xu nó mập thì sao nó vô được? Mặt đâu? Hey. Tưởng tượng mình đang ở trên sao Hỏa. Anh nhảy kiểu bay bay á. Kiểu này là anh đi ở trên mặt kiểu trăng là... đó đúng không? Hey. Tôi nhảy đi. Rất dài rồi. Ủa? Đưa cho đăng. Rồi nha, bác. Lấp thấy camera. Người xe sẽ bị sóng mặt. Và người ta sẽ bấm hủy đăng ký. Ủa coi xung quanh kìa, đẹp kìa. Kìa nguyên cái cung hồi nãy mình mới đi qua kìa. Đẹp ha. Nắng chiếu lên nhìn đã kìa. Thế là sao chỗ này sương mù dày quá vậy? Đúng rồi, sương mù dày lắm nên em không có nhìn thấy được gì nữa. Không thấy đồ luôn á. Trời ơi. Không biết là đánh gì hết đúng không? Không thấy đồ. Ở đây mình thấy mình nhỏ bé quá. Em nhìn xa xa có mấy người đang đi từ trong khe ra, nhìn ta chút xíu so với khe đó. Cái khe này là hôm bữa em đi xu giỡn á. Sao? Thì em đấm một cái nó thiệt mạnh, một cái nó vứt ra. Ôi ghê vậy, hai bay mạnh dữ vậy hả? Đó. Xu hỏi xu nè. Ghê trời. Mà xu nó còn mạnh hơn nữa, nó không bị đứt xương. Càng tới gần thì mọi người sẽ thấy cái hẻm này cao lắm. Và con người mình nhỏ xíu à. Mọi người có thấy có một cái con suối nhỏ đây không? Khi những cái khe nước này ban đầu nó nhỏ thôi, nhưng mà khi mà hậu Kiểu băng hà băng tan ra và nó rầm rộ ra ngoài không khí như vậy thì phong hóa này, gió này, mưa này, rồi nước băng tan nó chảy qua những khe này, nó càng ngày càng xói mòn qua hàng trăm ngàn năm, hàng triệu năm thì nó sẽ mở rộng cái khe này càng ngày càng lớn ra nữa. Ê, tự nhiên vô cái khe này gió lớn quá ha. Gió lớn giống như mình đang đi vô một cái gió lớn mọi người. Với lại đường trơn lắm. Tự nhiên giống như bão tuyết tới nơi vậy. Nó phải dịch tay nha. Giờ đúng không? Đường trơn lắm mọi người. Mình phải đi ngang chân qua, với lại bước lên đá về cho nó có cái điểm nó tựa lại để nó không có trượt chân mình. Ồ, có cái icicle kìa. Lấy đá bằng xu đi. Anh cắn nó rồi. Thôi, mẹ của em, cái đồng đũa phép thuật của em. Ồ, đẹp quá vậy. Wow. Nhìn chưa? Dặm xuống nước dễ đi hơn anh. Ủa. Rồi nha. Ở đây là mấy cái nhũ băng mọi người. Nước lạnh á, nó nhiễu từng giọt cái nó đóng băng lại. Nhọn lắm nha. Hồi xưa coi phim hoạt hình á, hay coi mấy cái cảnh mà mấy cái băng này rớt xuống trúng mấy cái con quái vật hay mấy cái người xấu á, bị èo. Ủa chị Hình nói cái gì vậy? Let's go. Đi thôi. Được. Nó như kiểu Ui,
Giống như một thế giới khác luôn á. Ê, cẩn thận nha, cái đá nào mà nó tròn tròn là nó kiểu chuẩn bị em review nha anh Khoai. Vậy nè, đứng chưa? Wow, Đẹp lắm nè. wow. Trời đẹp Nó quá. có tiếng vàng á. Wow. Ê, xịn quá à. Anh thấy gỡ cái đầu chó husky này ra. Cẩn thận, cẩn thận. Như một thế giới khác luôn. Cục thôi hả? Chắc mình đi sau được. Hình như là còn đi sâu được nữa em. Ở đây chúng ta có thể nhìn lên trên cao và thấy được bầu trời những ngày mà trời đẹp á, thì thấy được màu xanh nước biển của bầu trời luôn. Nhưng mà hôm nay hơi mây ở chỗ này. Mọi người sẽ thấy có màu đen của đá nè. Đá này đá mắc ma núi lửa. Rồi màu xanh xanh của rêu, màu trắng của tuyết. Nó tạo thành một cái khung cảnh á, giống như một thế giới khác vậy. Không sao đâu, anh đi được mà. Ở đây có cái khe lớn nè. Ê, mình đi vô trong đó luôn nè. Có cái là do là phải nhìn lên trời. để nhìn thấy bầu trời đúng không? Mà hôm nay bầu trời có một màu trắng mà thôi. Ui, trơn lắm mọi người. Tại vì ở đây là nước nó đóng băng thành tuyết rồi, thành đá rồi. Nên là giày mà không có chống trượt á thì đi rất dễ té. Giày của Khoai đang đi là giày đi băng nha, đi tuyết á, nhưng mà Khoai vẫn cảm giác rất là trượt. Hai đứa nhỏ. Ê, đúng kiểu dìu nhau đi luôn á. Đây con mình té em. Mình đi thấp người xuống. Ê, đi hàng quá ha. Không sao, trượt ổn đấy anh. Giày này không được tốt lắm. Cần thì đi xuống nước cũng được nha anh. Wow. Ê, quá trời nhũ băng luôn á. Yeah. Em cái đó là cái bẫy à. Đi không cẩn thận. Ồ, đi xuống nước luôn đi anh ơi. Cái chỗ nào mà nông anh đi xuống nước luôn. Xu bước theo anh này Xu. Dịnh hai tay hai bên đó anh, đúng rồi. Đi xa xa thế đây cho đẹp. Quá trời nhũ băng luôn kìa. Anh leo lên cái tầng trên đó đi. Đây chụp hình nha. Ui, nhũ băng nè. Ồ, anh Phan leo xa dữ. Tôi đi dựng hai tay hai bên đó, dễ đi không? Ồ, đẹp ghê. Đẹp không? Nhìn tìm for him. Đứng ngay trường nhũ băng mà chụp hình mà nó chạy nước kiểu đi tùng. Sợ quá. Rồi, chân tay đi anh. Đẹp vậy. Cảm giác á, hơi nước rất là nhiều luôn. Mình có hơi thở ra khói. Wow. Nhìn chung á, chụp hình ở trong cái khu này, cái cảm giác giống như là mình đang bị kẹt giữa một cái không gian hẹp, rồi có ánh sáng le lói phía trên, mọi người nhìn cũng hay lắm. Nhưng mà mọi người nhớ mặc đồ đơn giản thôi nha, đừng có mặc quá nhiều lớp giống như Su, hay đội cái nón kiểu vậy. Xin lỗi Su, nhưng mà bộ đồ này nó không hợp với khung cảnh thiệt.
chụp xong tấm hình thì mình đi một vòng nhìn sơ qua cái khe hẹp này nữa, xong rồi rời khỏi đây sớm mọi người. Tại trời đang chuẩn bị tối dần, mà chúng ta thì vẫn chưa có đến được cái nơi ngủ tối nay. Cả một ngày dài đi quá trời xa xôi rồi. Wow, cuối cùng thì chúng ta cũng đã ra được ngoài. Thật ra ban đầu Khoai đi châu Âu á. Anh sợ gì Martin? Khoai không nghĩ là sẽ đi trên tuyết nhiều, tại vì mình đi ngay mùa thu, cuối mùa hè mà. Nhưng mà cuối cùng qua Iceland thì gia đình cầm giùm anh nha. Nhưng mà không ngờ hả, thì đi qua Iceland gặp ngay cái chỗ này tuyết quá trời tuyết. Giày của mình thì chỉ đi tuyết nhẹ nhẹ thôi. Đi Iceland á, mùa thu hoặc là phải nên chuẩn bị giày đi tuyết, đi băng rồi, chứ không cần phải đợi tới mùa đông đâu. Khoai hơi chủ quan, Khoai nghĩ mùa thu bên đây thì tuyết cũng chưa có dày. Cái này đi nhìn giống anh. Giống anh đúng không? Cái này sao? Trời ơi, cái gì chỗ ở đây vậy? Hay không anh? Kỳ á. Ui, đi thôi, hoàng hôn quá trời đẹp rồi, chúng ta phải đi. Ơi trời. Hey. Ơi trời anh. Get it. Nhanh lên. Không rồi. Chạy thôi. Tra tấn. Ném thằng cu kia đi. Thằng cu nó hay ném ba mẹ nó lắm. Snow fight. Oh no. Đừng lấy cục đó. Snow fight Khoai. Snow fight. Fight him. Đúng rồi. Trời, sườn núi. Oh no. Up. Được rồi, Sô, được rồi. Thôi được rồi. Surrender. Wow, what's that, a rock? She put the rock. Before I go, there's something small. I think you'd really wanna know that you can't live without me. I'm so smart and fun and feisty. One day I will let you call me mine. One day I will let you call me mine. One day I will let you call me mine. Đây hoay thì trời cũng tối rồi mọi người. Ở băng đảo Iceland thì khi mà trời tối thì sẽ hơi buồn chút. Tại vì hai bên đường không có nhiều người, không có nhiều nhà. Mà trời tối mình lại không được ngắm cảnh nữa, nên thành ra là buồn hơn ban ngày nhiều. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vô siêu thị, mình kiếm cái gì đó mua để tối nay ăn tối. Thì trong cái hành trình mà đi băng đảo này, mọi người sẽ nhìn thấy Khoai với lại mấy đứa nhỏ tự nấu ăn nhiều lắm. Đơn giản là ở bên này á, không có nhiều hàng quán ăn uống hay nhà hàng đâu. Chủ yếu là một hai quán thức ăn nhanh khi mà mình tới trung tâm thị trấn thôi. Mà mấy cái cung đường mà mình đi á thì cũng vắng người nữa, nhiều khi đi mấy tiếng đồng hồ mới tới được một thị trấn. Nhưng mà không sao, cái khoảng thời gian mà đi siêu thị rồi lựa đồ ăn, lựa nguyên liệu á, nó cũng kiểu vui lắm mọi người. 450g là có 350. Trước tiên thì chúng ta sẽ mua mấy cái loại đồ ăn vặt để mà đi trên xe nhiều tiếng đồng hồ á, có cái gì đó ăn cho đỡ chán. Kẹo dẻo nữa.
Còn khoai là khoai mê trái cây. Thấy Nhưng mà bên này đây ngon nè. không có nhiều loại trái cây lắm. Nhưng mà cái kia là Fuji thì chắc cũng được em. Bị thúi nè. Trái cây bên đây kiểu thúi nhưng mà người ta vẫn để trên quầy ha. Đây được nè. Người Việt Nam mình qua bên đây thì có một cái lợi thế rất là lớn, đó chính là mình ăn được thịt heo. Thịt heo bên đây người dân bản địa người ta ít ăn lắm, cho nên là thịt heo rẻ. Và đặc biệt là mấy cái loại thịt mà có xương vậy nè, có xương người ta càng ít ăn nữa, có xương có da người ta là biến lọc á. Mọi người thấy cái giò heo này tính ra chỉ có 130-140 ngàn ký à. Và mấy cái loại thịt khác cũng vậy, ví dụ như là đùi gà mà có da có xương nè, người ta bán cỡ 170-180 ngàn tiền Việt Nam 1 ký. Nhưng mà ức gà mà lọc da lọc xương sẵn hen là giá nó gấp cỡ 4-5 lần cũng có luôn. Đây, ức gà ở đây người ta bán với giá là cỡ 650-700 ngàn tiền Việt Nam 1 ký, là tính ra là mắc gấp 3-4 lần luôn. Ví dụ ai mà chịu khó ăn được má đùi đi, hay là cánh nè, cánh là rẻ hơn nhiều, cánh có 697 là cỡ 150 ngàn ký à. Hoặc là má đùi thì cỡ 250 ngàn tiền Việt Nam, 260 ngàn tiền Việt Nam 1 ký. Rồi bây giờ mình mua nhanh gọn thôi mọi người, cũng không khác gì mọi ngày đâu, chủ yếu là mua thêm sữa nè, sữa chua nè, thịt nè, rau củ và trái cây. Tối ngày hôm nay sẽ có một cái món đặc biệt. Khoai mua được mấy cái gói mà bát thái khô nè mọi người, mình đem về mình nấu bát thái. Tính ra là đồ châu Á của mình bên này cũng nhiều á, ví dụ như gạo nè, gạo bên đây cũng rẻ, cỡ tầm 70-80 ngàn ký à. Mua bịch lớn, bịch nhỏ hay là nguyên một cái bao giống vậy cũng có luôn. Một cái bao lớn này người ta bán cũng cỡ hơn 70 ngàn ký à. Nhưng mà có một thứ bất ngờ hơn, đó chính là mì gói bên này nữa mọi người. Nào em? 10 ngàn cái à, 55. 10 ngàn gói mì tôm hả? Lần đầu tiên thấy luôn á. Ở giá ở đây mà rẻ như vậy. Rồi, gia đình nó bị đam mê mì. Hành phi mọi người. Mua bịch này để nấu ăn. Rồi bây giờ mình tranh thủ lên xe để thẳng tiến tới cái chỗ ngủ tối nay. Tối nay thật sự là không dễ dàng kiếm được chỗ ngủ mọi người. Tại xung quanh đây không có nhiều nơi mà có chỗ cho đậu xe nhà di động. Và một điều đặc biệt nữa, thời tiết càng ngày càng lạnh. Và tối ngày hôm nay chúng ta phải cần tìm một nơi mà mình có thể bật cái sưởi ấm của xe lên một cách thoải mái. Để ăn thử liền luôn đi. Cho anh gì? Ăn một miếng không trước. Dạ hả? Ủa súp cà chua hả? Ngon á. Ngon. Không? Nhiều cà chua quá. Thôi. Cái sốt này không phải. Chua chua ngọt. Cũng ngon mà. Nhưng mà hơi thấy Ăn không ngon hơn. Thấy mua sốt cà chấm cho rồi, mua cái sốt này cũng không đặc biệt lắm. dạ. Giống ăn sốt cà quá. Tạm biệt gấu thân yêu. Tạm biệt heo hồng nha. Mình đi đây. Tối nay thì mình sẽ nghỉ ở một thị trấn nhỏ ven đường, nhỏ xíu à mọi người, nên cũng không có nhiều sự lựa chọn cho chỗ ở. Và đây là chỗ ở duy nhất mở cửa ở thị trấn này tối nay. Ở đây Khoai thấy một cái bãi đậu nhỏ cũng không đông xe lắm. Có vài chiếc cũng đang đậu trong bãi chung với mình. Trời cũng tối thui rồi. Chỗ này là khu vực rác nè. Xong rồi chỗ rửa chén. Sao nhìn thấy bừa bộn quá ha. Nhà vệ sinh khu bên này. Rồi bếp ở đâu ta? Đây nè, khu vực sinh hoạt chung rồi Xuân. Nhỏ quá ha. Hello. Hello. Hi. Chắc nấu đây đi. Chắc nấu đây quá. Này ta có ghi mấy cái sao đơn sơ quá ha. Thôi kệ, gần đây cũng không còn chỗ nào. Đây, người ta đại giá nè, 2.000 một người, điện là 1.000, rửa chén, máy giặt là 500, máy sấy là 500, còn cái này nữa đây, thuế nữa nè em, 400. thuế 400. Tổng cộng tiền mà để mình mướn cái chỗ đậu xe ngày hôm nay là cỡ khoảng 1.800.000 tiền Việt Nam mình mọi người.
Mấy đứa đang cùng nhau đi kiếm chỗ nối điện mọi người. Ở đâu có điện ta? Em muốn... Ê, coi thử phòng tắm đẹp không? Cũng... Ủa, ai bỏ quên điện thoại vậy? Các bạn kia. Ủa? Mà có máy quay luôn, đang bật camera. Cái nhà tắm ở cái chỗ đậu xe này nó cũng có cái đặc biệt mọi người. Mấy chỗ kia mình phải bỏ xu vô mình mới tắm được. Chỗ này không có tốn tiền nhưng mà mỗi lần muốn tắm phải nhấn cái nút xanh đó. Cái nút xanh ở dưới điện thoại á. Bấm vô nó chảy nước cả được 30 giây. Hết nước mình chạy ra mình bấm tiếp. Cái điện thoại này chắc là một trong những khách nào đó người ta tắm rồi người ta bật camera để người ta soi cái mặt người ta. Nhưng người ta bỏ quên nên là nguyên đám quyết định là ra nói với anh chủ nhà để anh báo cho khách. Cái chỗ này cơ sở vật chất nó hơi cũ. Mà trong vòng bán kính mà tầm 50-60 cây số thì không còn bãi cắm trại nào hoạt động vào cái mùa này hết. Nên là không còn nhiều lựa chọn mọi người. Thôi không sao, miễn có nước sạch, có điện, với lại có chỗ nấu ăn, cái tắm rửa sạch sẽ, giặt đồ là được rồi. Giờ mấy đứa em Khoai sẽ lùi xe lại để mà đậu xe vô trong cái chỗ mà gần bãi, gần cái trụ điện, để mà mình có thể cắm điện qua đêm. Ồ, có một xe khác đang vô bãi. Three people. Mấy anh chủ nhà ở đây á, thường mấy anh sẽ không có ở chung cái khu mà khách ở đâu. Sẽ ở cách đó vài cây số hoặc là 100-200 mét. Khoai nghĩ là người ta có hệ thống camera, thì camera nó sẽ quét những cái biển số xe, nó phát hiện ra đây là xe lạ thì nó sẽ thông báo cho chủ nhà chẳng hạn. Chủ nhà nhìn thấy khách vô thì mấy anh sẽ lái xe tới để mà thu tiền. Được không? Trời hơi lạnh nên là thôi xài điện sưởi cho nó ấm. Chứ còn ngày thường thì mình sưởi bằng xăng của xe, bằng dầu xe. Tối nay thì trời bắt đầu lạnh dần nên là Khoai quyết định á, là mình sẽ xài điện để mà bật cái hệ thống sưởi ấm cho nó thoải mái. Nhưng mà Khoai đã phát hiện ra là một sai lầm rồi mọi người. Vì Khoai cứ tưởng đây là hệ thống sưởi sẽ tự chuyển đổi sang sưởi bằng điện khi mà có điện á. Nhưng không, sáng ngày hôm sau, gần nửa bình dầu của xe đã bị rút cạn cho hệ thống sưởi. Gọi điện lên cái chỗ cho thuê xe thì người ta mới xác nhận là xe của Khoai chỉ có thể sưởi bằng dầu thôi, không thể sưởi bằng điện. Và đây là một trong những thiếu sót rất lớn của những cái xe nhà di động của cái chỗ cho thuê xe này. Tại vì thời tiết ở Iceland băng đảo rất lạnh, nên là nếu mà xe mà không có sưởi điện á thì sưởi bằng dầu tốn lắm mọi người. Một ngày đêm gần nửa bình dầu là đâu đó 2-3 triệu tiền Việt Nam chỉ cho việc sưởi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu món bát Thái mọi người. Mình cũng không hẳn là bát Thái nữa, kiểu gọi là phở xào chua ngọt đi ha, nói theo kiểu Việt Nam mình. Gặm này nha. Được không vậy anh? Được. Lạnh quá. Hello. Hello. Để đâu vậy ta? Đến bếp. Đây là khu vực bếp của chỗ này mọi người. Hơi nhỏ nhắn, xinh xắn, khiêm tốn. Hồi nãy có người ở trong này nên là Khoai không tiện quay. Giờ người ta đi về rồi, người ta đi ngủ rồi. Thì mình vô đây mình quay. Thì chỉ có khoảng 1, 2, 3, 4 cái bàn. Ủa? Cái sưởi. Anh đứng cái này đã siêu ấm luôn. Ủa cái xe mình đâu cần tắt sưởi rồi đúng không? Đúng rồi, anh đang bật sưởi. Cái chỗ cắm trại này dễ thương lắm. Lúc nào cũng viết bằng tay, không có in ra mà viết tay mọi người. Vui lòng đừng có đem mấy cái này theo. Hãy kiểu như người ta nói giảm nói tránh, chứ thực ra là đúng nghĩa là đừng có lấy cắp mấy cái này mọi người. Còn bếp này người ta cũng có mấy cái nồi niêu xoong chảo, nhưng mà nó kỳ lắm. Để Khoai lấy cho mọi người coi thử nha. Để đủ nấu một cái tô mì. Em nghĩ là đại đa số mọi người ăn đơn giản hơn mình. Nhưng mà nhỏ lắm này, 2 người đâu đủ, này chỉ đủ 1 người thôi. Mình nghĩ là mình nấu ăn á giống như đi ăn nhà hàng. Ê, bữa nào mình cũng nấu bài miệng hết đó. Người ta nấu đúng một cái nồi. Ở đây ăn trong cái nồi đó luôn.
Rồi có nhiều nguyên liệu lắm mà ngày hôm nay thì chúng ta không đủ nguyên liệu nên là khoai làm đại nha. Để đại đi. Sẽ nhiều tương ớt sriracha cho nó cay. Mấy đứa nhỏ đòi cay mọi người. Ê, nước sôi. Phải dở ra chứ không. Nước này để khoai luộc bát thái. Tại vì cái bếp của mình yếu quá, không có đủ độ nóng nên nấu hoài không thấy sôi. Rồi để qua cái nồi. Rồi, nhiều tương ớt vô. Cay thì cay, thì tụi nó xé lửa tụi nó không ăn được luôn. Rồi nước mắm, muối, đường. Món này phải kiểu chua chua ngọt ngọt mặn mặn cay cay nên hơi nhiều đường xíu. Rồi một cái thứ mà khoai thay cho cái me mọi người. Mình không có me thì mình xài nước chanh siêu thị luôn. Chua nhiều không? Chua nhiều. Mà em nhớ chua thì bát thái mình xịt lên sau cũng được. Thì giờ mình chua ít, cái hồi mình muốn chua mình thêm nước chanh sau cũng được đúng không? Yeah. Mọi người còn thiếu cái gì nữa? Thiếu một thứ rất quan trọng đó chính là bột ớt. Càng cay càng tốt, càng nhiều càng tốt. Ủa cái loại ớt này sao nó có giống như hột tiêu của ta? Kệ đi ha. Này nó mặn thôi. Rồi chết. Mình phải lấy cái ớt kia của mình á, cái ớt khô á, ớt này có muối. Hình như nãy em có cầm cái ớt bột đó vô mà đúng không? Ủa? Có 2 chai, mình có 2 chai ớt lận mà không sao đâu. Vì mình là người Việt Nam, mình rất thích ăn hành phi nên sẽ bỏ thêm xíu hành phi vô đây. Không có hành tươi mọi người, nên là xài hành phi cũng được. Rồi, giờ nó ra một cái loại sốt chua chua ngọt ngọt cay cay. Rồi nữa mình sẽ đổ vô trong. Ủa dừa. Nhiều quá không? Một bịch là người ta ghi là cho 4 người mà mình có 3 người. Mà mình nấu bịch rưỡi có nghĩa là mình nấu cho 6 người là mỗi người của mình phải ăn số lượng gấp 2 á. Còn đúng 3 cái trứng. Mỗi đứa một trứng. Đổ đây đâu được, đây đâu xả ra nước ra được đâu. Cái đó người ta không có mở nước. Trong này hả? Có người trong này hay sao? Oh hello. Có người đang rửa chén. Phải xả nước lạnh liền chứ không cái này của mình đi hư. Chứ giờ sao vậy? Ổng ra rồi. Cái này hơi thiếu nước này, hơi đặc. Yes. Thank you. Trong này nó hơi dơ nha. Thôi kệ đi. Sao nhìn dơ quá vậy? Trời, hôm nay tự nhiên nấu cái món hơi phức tạp, mọi người thông cảm nha. Để khoai xả chỗ này ra sạch sẽ. Xả nước lạnh nha, để nó sạch. Nước nóng ở bên đây không có xài nấu ăn được mọi người ơi. Tại nước nóng á, thường là cái nước lấy từ cái nguồn địa nhiệt, người ta không có xử lý đâu, nó còn tạp chất với lại hôi cái mùi lưu huỳnh nữa, ăn không có được. Nó hơi bị đặc đó mọi người, tại hồi nãy khoai chế ít nước cái nồi nhỏ quá. Hôm qua cái bếp rộng không làm, hôm nay cái bếp nhỏ xíu mình lại làm món này. Hôm qua làm món này là xịn luôn á. Đáng lẽ là cái dòi ở ngoài này phải xả được mà ở đây người ta khóa nước không mở được chỗ đó mọi người. Em bóc tay cho nhanh đi. Thấy cái giống bánh hủ tiếu hay bánh phở hay là gì không? Ủa nó giống phở, em thấy giống phở mà. Chế xíu dầu cho nó đỡ dính mà. Cái hơi dính trùng để không xào được. Ê sao làm sao anh đang suy nghĩ làm sao mà cái chảo nhỏ này với cái nồi mà với cái bếp mà nó không nóng nổi vậy làm sao mà xào ra món bá thái được. Lửa phải lớn. Chế dầu ăn vô. Chạy lên. Cái này mà
kiểu kho lên đó xong rồi mình ăn với cơm á. Ê, nhìn mấy con tôm ngon quá, giờ mình lấy tôm mình ăn chung với cái đó cho nhanh đi. Cái bếp thấp lắm mọi người, giờ phải đứng vậy nè, đứng thẳng là gì, đứng khom là nó cũng hơi ấy. Rồi tôm của chúng ta đã chín rồi. Khoai sẽ vớt tôm ra, rồi cái nước mà mình xào tôm nãy còn lại á, Khoai sẽ để mà nấu sốt. Rồi Khoai thêm cái ớt khô vô nữa để cho cái sốt này nó cay ăn cho mới đã. cũng chưa đáng kể. Rồi khoai quậy lên hết mọi thứ, phải đổ vô trong đây, nó đang sôi, mình đổ vô. Đó. Để xem tới đây đủ chưa, không cay không lấy tiền. Xong để lấy cái nồi xào tiếp. Rồi, không xịn là nghe. Cũng được em. Giờ anh bỏ qua một góc ngay chỗ tôm này hả. Ê, món này nhiều nguyên liệu quá em ơi, anh cảm thấy bị stress luôn á. Nhanh mà. Rồi bây giờ anh sẽ xào bát thái nha, su cành giùm anh. Xào từng đợt đi ha. Vì cái chảo của chúng ta quá nhỏ và cái bếp của mình không đủ nhiệt, nên là Khoai mới quyết định là nguyên liệu xào riêng, rồi cái sợi bát thái này mình cũng xào riêng. Gọi là sợi bát thái nhưng thật ra nó cũng rất là gần giống với sợi phở của mình, thì cái điều sẽ là hơi dày hơn một chút. Nữa đi ha. Thì Khoai sẽ chia ra làm 2 hoặc là 3 lần xào. Chảo hơi nhỏ. Nó cần phải được cháy xém thì nó có cái mùi cháy á, nó mới thơm, thì nó mới giống cái kiểu mà bát thái. Gần giống thôi mọi người, chứ không thể nào mà giống được trong cái tình trạng thiếu nguyên liệu này. Rồi mình chan thêm sốt vô, rồi mình đảo đều cho nó thơm thơm, cháy xém thêm xíu nữa. Rồi mình sẽ bỏ những cái nguyên liệu đã chín lên trên nữa là xong. Tôm nè, trứng nè. Khoai chia làm 2 phần xào đi, rồi mình bỏ một nửa trước thôi. Cái sốt mà để làm món bát thái này thì thường Khoai thấy người ta hay làm kiểu cay rồi chua chua ngọt ngọt. Thì mình cũng bắt chước, thì mình có nguyên liệu mình chế ra cái vị chua chua ngọt ngọt đó. Thì thật ra là nhìn nó cũng hấp dẫn đó, mà không biết ăn ngon hay không. Có điều là hơi bị thiếu rau, thiếu giá nè, thiếu đậu phộng nè, thiếu mấy cái bông chuối nữa. Rồi em cái thèm quá. Ê chết rồi, rớt con tôm ra ngoài sao vậy? Thêm 3 giây rồi. Chơi xô ăn. Tí em ăn cho. Su ăn thiệt luôn rồi. Giòn mà. Nãy em nói hơi lạc hả Su? Vậy cái này cho anh bỏ nhiều sốt một xíu. Chắc cho anh tôm với lại trứng Su à? Kể cả mấy cái đồ làm bếp ở đây á, nó cũng không có phù hợp cho cái việc xào nữa. Khoai chỉ có 2 cái đôi đũa nhỏ mà cả đám tích trữ lại trên xe. Chứ đây người ta cũng không có đũa hay là mấy cái đồ xào mà phù hợp với cái món sợi nữa mọi người. Xong, vậy là xong món ăn ngày hôm nay. Mình trộn 2 dĩa này lấy nhau. À không, để 2 bên luôn đi, một bên nhiều sốt, một bên ít sốt. Ai thích khẩu vị sao thì ăn. Ta-da, dĩa này thì ít sốt hơn, dĩa này thì nhiều sốt hơn một chút. Ngon. Ngon đó. Giờ em có cái nước sốt này nữa. Ê, bỏ ớt ở cái ấy của em vô đi. Ồ, nóng quá. Ngon quá. Ê, ngon thiệt hả? Giờ ngồi dựng clip thì Khoai cũng không nghĩ là mình đã có thể nấu được cái món này ở một cái nơi mà như vậy. Thật ra là nó rất là ngon luôn mọi người, tại mình được ăn một cái món hương vị châu Á ở một cái đất nước châu Âu. Mà có cay không? Chắc không cay đâu. Kiểu Vừa cay nóng. vừa phải. Để mấy cái gì nè. Xịt cho nó kiểu nghệ thuật.
Nghệ thuật gì mà kêu cái tiếng gì kỳ quá à. Ghê quá à. Ê, ngon quá à. Sa tế. Đúng không? Chua chua ngọt ngọt mặn mặn cay cay, tôm thì giòn. Mà tôm giòn ha. Ngon ha. Ngon không? Hôm nay mình đã du lịch tới Thái Lan. Cái món này nó nước ngọt nó hợp kinh khủng luôn. Uống nó đã thì có nên Ăn xong nói tiếng Thái rồi. sao qua đi.อร่อยมากๆนะครับ Nó rồi má. Ngon quá. Không nhận mà mỗi bữa mình nấu ăn là mỗi bày ra một đống luôn á. Mà tụi nó kiểu ăn gọn, ăn đơn giản lắm á. Kiểu luộc hay là kiểu làm sandwich vậy thôi á. Ê, mà sao mình lại nghĩ ra mình lại nấu mấy cái món này ta? Nhưng mà nó ngon hơn sandwich đúng không? Em không thích sandwich. Dạ. Để Còn cái gì? Và vậy là bữa ăn của chúng ta đã kết thúc một cái ngày lang thang trên đường rất là nhiều. Và hy vọng ngày mai mình sẽ tìm được một nơi đặc biệt. Và hành trình sắp tới sẽ liên quan tới biển và cá voi.